Hi, xin chào các bạn, mình là Đam và hôm nay chúng ta lại quay trở lại với Fallout 4 để tiếp tục câu chuyện. Ở tập trước thì mình đã đi giúp hội Instill. Nói chung là Father đã giao cho mình một cái nhiệm vụ là đi hốt xác con robot bị lỗi về và chúng ta đã làm xong. Và bây giờ để chúng ta sẽ quay trở lại để xem game Father có giao cho chúng ta nhiệm vụ gì mới không. Thì càng ngày mình thấy dấn thân vô cái tổ chức Instill này, mình thấy tổ chức này nó đúng là nó họ nghiên cứu khoa học, nói chung là mục đích là vì cuộc sống sau này của con người đúng hơn. Nó chứ không phải là ác độc gì đâu, cho nên Hello, Father. mình Tell nghĩ me, what would you do when someone has stolen from you? stolen cái gì, trộm cái gì mới được chứ, thì tôi sẽ cố và lấy nó lại thôi. I try and talk it out, see if things can be resolved peacefully. An admirable goal. And yet we find ourselves in a situation where something more significant must be done. The group that calls themselves the Railroad have acquired several synths from the Institute. Synths that had gone missing in recent months. And they no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs. Đúng rồi đó, mình cảm thấy là cái hội Railroad này nó muốn lấy những cái mẫu robot của hội Instill này để mang về nghiên cứu, nói chung là trộm cắp khoa học vậy đó, trộm cắp công nghệ, nó đúng là vậy đi. Thì vậy là kiểu như vậy cũng không được đúng không, tự nhiên lấy đồ công nghệ của người ta I hope you're not too xong rồi đổ overwhelmed. thừa người ta là đồ độc ác vân vân. They're crazy, thinking machines are alive. Agreed. However noble they may believe themselves to be, they are thieves. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is necessary. We have learned the current location of these synths, and need to reacquire them before the Railroad can hide them. Mà phải nói thêm là cái hội Railroad này họ là không có chế tạo được robot nha, nghĩa là mấy con robot này nó trốn thoát từ hội Instill, mà cái hội Railroad này lại muốn là đối xử với những con robot này như loài người vậy đó, có nghĩa là mang lại công bằng giữa robot và con người tào lao, đúng không, không phải đồ của mình mà cứ xí xọn vớ vẩn. This really is a... Sounds pretty simple. Hopefully, yes. But it's important that we act on this soon, before the Railroad has any indication we've tracked them. We also don't want the Brotherhood of Steel getting wind of the presence of the synths. That would only complicate matters. Được rồi, thì bây giờ mình sẽ làm hành động nhanh chóng. Father có thể tin vào tôi. I'll act quickly. You can count on me. You'll have a contact waiting for you just outside Bunker Hill. Good luck. Bunker Hill hả? Contact là ai ta? Father không biết là có thể giao cho tôi thêm 1-2 sát thủ gì nữa không? Nếu như vậy thì mình sẽ có một đội quân thật là mạnh. Trận chiến ở Bunker Hill, chỗ này ha. Có lẽ là mình nên đi từ hướng cái nhà thờ phía bắc này đi. Có vẻ như đây sẽ là một trận chiến lớn đó, tại vì cái nhiệm vụ này có tên là Battle of Bunker Hill, mà ngọn đồi bunker là cái ụ phòng thủ á. Cái đồi low cost Bunker Hill. Ô mẹ ơi, sao mình ở gần cái này vậy? Đằng kia là cái đó không phải con robot mà là một cái loại tower hay cái tháp gì đó, còn đằng kia là cái khinh khí cầu bay của bọn Brotherhood. Bây giờ chúng ta đang ở cái nhà thờ phía bắc của, hình như cái nhà thờ này của hội Railroad nè, nhưng mà mình không cần phải đi vô trong đây mà mình đi lên trên phía bắc kia.
Coi bộ như bọn Railroad bây giờ nó thù địch với mình rồi đó. Mình không ưa tụi nó ngay từ đầu rồi. Tại vì biết tại sao không? Lúc mà mình lấy cái con chip á, xong rồi nhờ tụi nó giải mã, tụi nó là nếu mà tụi tôi giải mã cái con chip này là thì con chip này phải lấy cho tụi nó. Bực mình. Kiểu như trứng lột của mình luôn rồi còn gì nữa. Cho nên trong cái tình thế đó mình ở trong trong sào huyệt của tụi nó rồi, mà tụi nó đã ra lệnh là phải đưa con chip cho tụi nó thì mình phải chấp nhận thôi, giả bộ chấp nhận. Bây giờ mình dẫn binh đoàn robot đến, có robot sát thủ đến là tụi bay chết dưới sự chỉ đạo của con trai mình Saul. Ha ha. Trong chúng ta là hội mạnh nhất thế giới này. Thế này sao? À đây là một robot nữa nè. Tuyển được không? I've been waiting for you. Đây là một mẫu robot X418. So, what's our situation? I assume you've been briefed. Our targets are inside. 4 synths under railroad protection. Majority of the settlement is uninvolved and are expected to run for cover. The situation appears to have escalated. A covert approach is likely impossible. We move in, secure the synths, and I relay out with them back to the Institute. Clear? Rồi, quá dễ. Trứng lục. Lựu đạn của nó hả? Bỏ ở đó đi hả? Chúng ta có nên tránh không giết ai không? Thôi được rồi. Số 4 rồi. Yeah, we've got this. Remember, the synths are the primary objective. Harm must be avoided at all costs. Here are the recall codes. Follow me. SRB intelligence reports indicate the mission's parameters just changed. We go in shooting. Requesting backup relay now. Ok. Không. Chúng ta có 2 robot sát thủ bên phe mình. Kia là ai vậy? Railroad Heavy. Pam pam. Brotherhood nữa chứ. Sao tụi nó đánh nhau lung tung ở đây vậy? Ồ, Railroad đánh Brotherhood xong rồi hội Steel vô. Và T-Bird có con. À, có một chiếc máy bay. Ấy à. Bên hội Brotherhood nó cử một con máy bay tới. Hỏa lực của mạnh quá. Boom. Giờ chuyển qua bắn mình. Ôi, chạy đi, chạy đi. Just drop, will you? I've got things to do. Ồ. Đây là quân mình nữa nè. Strider nè. Phe mình đông vải. Ngon lành rồi. There's a high probability of railroad involvement. I'm gonna make this as painful as possible. Đi anh em. Can't pick this. Đậu xanh rau má. Cửa khóa rồi. Giờ sao vô được? Phải có, hẳn là phải có một lối nào khác chứ hả? Ê. Một con kinh này. Ôi. À. Anh em cản nó lại đi. Lại thêm một chiếc máy bay nữa. Đậu. Shit, phía sau nữa cơ. Ta tiêu mất. Sắp hết đạn rồi. Một con. Rồi tụi nó có tích viện nữa cơ. Tụi này nó muốn chơi mình tới cùng rồi. Tụi này chơi khô máu luôn. Phe nào cũng có thể nhân danh vì hòa bình với nhân danh vì giúp đỡ, vì loài người hết, nhưng mà thật ra không có phe nào tốt hết. Chỉ có phe con trai mình là tốt à. Tim Piper. Ôi dồi, Piper bị trọng thương rồi. Đi. Hay còn một con, vài con
Và con robot ở đằng trước á, nó nằm đâu mình chưa thấy, nhưng mà thấy nó hướng này. When will they learn? Giờ chúng ta phải tấn công vô cái pháo đài này, nhưng mà cửa đã khóa rồi cho nên bây giờ không có vào được. Đằng kia có một con lính gác. Tốt, được lắm. Kìa, robot phe mình nữa kìa, hay quá. Lực lượng phe mình nó tinh nhuệ, đông. Hết đạn rồi, thấy bà. Số nhỏ dữ vậy. Mày tưởng tao không có súng laser hả? Trời, nó cháy củ đậu ơi. Fuck this. Ở đằng này nữa, chúng ta bị bao vây kìa. Bơm máu gấp. Cho nó một cái motolock. Các bạn thấy chiến đấu khổ không? Ở vòng trong thì có bọn Railroad, còn vòng ngoài thì có bọn Brotherhood. Ấy trời, số nhỏ quá. Trời, mà sao trúng cái cục điện rồi nó văng lại mình. Không tin nổi. Để mình chuyển về cái lựu đạn này đi. Có một robot. Ôi trời, biết vậy chuyển qua chế độ người thứ nhất này cho nó dễ hơn nè. Chả thấy nó đâu hết. Núp vô trong này đi. Gần chết nữa rồi. Một con Brotherhood này, hai đứa luôn. Bắn cũng không có mất nhiều máu của nó mấy. Nó xử hết mấy con robot nhỏ nhỏ của mình rồi. Rồi hết đạn luôn. Súng này hết pin rồi. Giờ chỉ còn mỗi súng này à. Giờ chỉ có mỗi súng bắn phát một mà thôi. Vô đầu. Để xem tụi này có đồ gì không. Laser rifle. You call this a fight? Đó kìa. Một tay knife, hiệp sĩ. Chúng nó tự phong, chúng nó là hiệp sĩ à. Shit. Con này bắn đau kinh khủng. Mặc dù cái súng của nó cũng xài pin giống như súng phe mình thôi, nhưng mà súng phe nó màu đỏ, súng phe nó mình màu xanh. Mình chia ra cho nó. Thôi hết đạn rồi thì mình sẽ xài lựu đạn vậy. Nổ banh xét luôn. Có đạn lại rồi nè. Ấy chết, bấm lộn cái gì vậy? Nhưng mà không có nhiều mấy. Giờ chỉ còn súng lục là có nhiều đạn thôi. Xong. Bây giờ chúng ta có thể kiếm từ từ kiếm cái đường đi vô coi. Hẳn có phải có một cái lối nào đó đi vô chứ. Kiểm tra quân số coi. Bên mình còn đâu à. Có tồi à, không thấy gì hết. Shit. Ấy. When will they learn? Bọn này mệnh danh là robot sát thủ mà sao không đánh nổi thằng hiệp sĩ bên nó chạy. Rồi chết ngắt rồi, thấy chưa? Hai thằng nằm đo dáng rồi. Mà không thấy nó đâu hết, thôi cứ bắn vô cái chỗ có ánh đèn nè, hoặc là bắn vô cái chỗ mà cây súng nó phát sáng nè. Ok. Cứu anh này coi. Please don't run.
Bên phe mình còn có Valentine với lại Preston nữa. Ấy lộn, Piper nữa mà đâu mất tiêu rồi. Con này có đầu lâu à. Tức là tên này là tên khá là mạnh. Xong. Ôi, phe đó phe ta. Hay quá, quân tiếp viện của mình đến. Này quân mình nè. Let's do this. Đậu phộng. Kiếm chỗ nào núp vậy? Bọn nó tới tiếp viện liên tục vậy. Trời ơi, surgeon nữa kìa. Vãi. Hỏa lực nó lớn quá. Đấy, còn chiếc máy bay trên đây nữa. Chúng ta phải hạ được. À, phi tay súng của nó chết rồi. Giờ chỉ còn có mỗi chiếc máy bay nó bỏ đi rồi. Bực mình cái đằng kia có thằng nó bắn gớm quá, nó có súng đại liên. Phe mình chết nhiều người rồi. Ôi, cái tay đó nó cũng gần chết rồi. Rồi phe mình chết mấy robot luôn rồi. Còn này có quay lại. Bắn cho nó rụng luôn. Xíu nữa thôi, một máu nữa. Rụng nữa con. À. Ha. Phe mình chết nhiều quá. Những cái người này là chết mà không cứu nổi nữa. Chỉ có người này có thể cứu được. Đây là những cái robot đời thấp hơn bị chết rồi. Đánh nhau tới sáng luôn rồi. À, cổng vô đây nè. Kiểm tra quân số coi. Đây là 2 robot sát thủ nè. Rồi Piper với lại Valentine. Ok. Hy vọng chúng ta được gửi thêm tiếp viện nữa. Bây giờ mới lọt vô được cái vòng trong. Đấy, quân mình á. Không có gì phải lo ngại. Quân chúng ta. Cái hội đó chắc ở trong đây. Nãy giờ bị bắn chắc cũng dữ rồi. Tụi nó cướp 4 con robot của tụi mình để trong đây nè. Giờ mình phải vô mình lấy tụi nó. Who's out there? Đâu? Chỗ này sao lên được? Đậu xanh đi hướng này. Chắc phải đi vô trong này. Cổng đây chăng? I'm half tempted to join the railroad. All this shit. I don't know. People gotta do something, Dad. When did you start to care about sense? It's not that. The railroad is the only one standing up to the Institute. Nó là người thường hay sao? Kid, that settlement Lucas Miller was talking about? White. Đây, nó có một cái căn hầm bí mật ở đây. Bọn nó giấu robot của mình ở đây nè. Robot của mình chế tạo ra, cướp robot của người ta. Xong rồi còn đổ thừa là mình là kẻ độc ác. Ôi, trong này bắn nhau ghê vậy. Ai bắn ai mà ghê vậy? Ôi, railroad đánh với ai vậy? Không biết nữa. Cái này chắc là hội Brotherhood rồi. Ôi trời ơi, bọn Brotherhood nó tấn công bọn railroad luôn. Mình không có dám xuống đó. Cha sao lên được? Mấy ông xuống trước đi. Để mình cho vài cái lựu đạn xuống trước để. Coi bộ tụi Brotherhood nó nguy hiểm hơn là. Đó. Tại vì tụi nó có những cái bộ áo giáp nữa, cho nên tụi nó nguy hiểm hơn bọn railroad nhiều. Bọn railroad nhìn vậy chứ cũng yếu, chỉ là những cái tên công nhân chạm xe lửa thôi. Photocap.
Please, don't come back. Ta đi hướng nào đây? What the hell? Phải có lối nào đó đi lên chứ ta. Trong này cho có đồ chơi gì không? Phải nói đây là trận chiến mà dữ dội nhất từ trước tới giờ mình mới thấy á. Ê, We're not alone. What was that? đó là một cái trụ. Rồi. Lại cái trụ nữa. Xong. Gọn gàng. Má ơi, mình chỉ còn có 3 trái lựu đạn nữa thôi à. Phải tiết kiệm. Không có được dục bậy bạ nữa nha. Hướng này nè. Tên gì đây? Level 1 F633 có lẽ là robot của chúng ta đó. Đây 4 robot của chúng ta đây. Deal with the Here they escape. are. God, it's a Corsair. Oh no. Issue the nói reset chuyện code vậy hả? and we'll relay back to the Institute. Time is critical. I've been looking for you. No, I've got money. It's yours if you let me go. Ở đây có đùa. Rồi bấm cái mã này thì nó sẽ kiểu như nó ghi đè lên cái bộ nhớ của con này và bắt nó về. F633 initiate reset. Authorization code Delta 62 Arcus. Đó, thấy không? Kiểu như mình mà nói cái mã đó thì xong là kiểu như tụi này nó sẽ bị xích đau vậy đó. Alright, Synth. Please. Z322 initiate reset. Authorization code Gamma 49 Typhoon. Xong. Hỏi nói nhiều nữa. You there, Synth. Come on, please. Just don't. B257 initiate reset. Authorization code Theta 93 Stratus. Ở đây các bạn nhìn thấy là rất là giống con người, nhưng mà đây là chỉ những cái mẫu robot mà thôi. Vậy mà cái hội Railroad nó cứ thứ nhất là không phải robot của nó chế tạo ra, mà thứ hai nó ra làm bộ ra vẻ nhân quyền, đòi quyền lợi cho những con robot này, đậu xanh tụi nó. No sudden moves. Please, no. Y915 initiate reset. Authorization code Beta 77 Tempest. That's all of them. Rồi xong. Objective complete. Return to the town. Make sure all hostiles have been eliminated. Yeah. I will relay the synths back to the Institute. Rồi. Report to Father upon your return and good work. Họ về trước là bây giờ mình cũng về sau thôi, mình cũng đi về thôi. Quay trở lại hội Instill nè. Quay lại và báo cáo cho Father ở địch. Có nghĩa là đang ở dưới này thì không có thể nào mà di chuyển nhanh được. Ta phải đi bộ ra ngoài trở lại rồi mới có thể di chuyển nhanh được. Về chút nữa về mình nói Father giao cho mình thêm 1-2 con robot sát thủ nữa đi chung. Mình sẽ có một lực lượng mạnh, có thể đi thực hiện bất cứ nhiệm vụ nào mà Father giao cho. Nãy đi hướng nào ta? Ok, lối vào ra đây, lối ra đây rồi. Các bạn thấy đó, ở trong cái xứ Commonwealth này có 4 hội: hội Instill, hội Brotherhood of Steel, rồi hội Railroad và hội Minutemen. Hội nào họ cũng vinh danh là chiến đấu vì con người, rồi vì tương lai của con người, nhưng mà chỉ có mỗi hội Instill là có cái khả năng công nghệ cao nhất. Và mấy cái hội kia lúc nào cũng muốn sâu xé lẫn nhau thôi chứ chẳng có gì tốt đẹp nữa. Bây giờ mình đi ra khỏi đây được rồi. Những tên còn lại giết hết đi.
Và bây giờ chúng ta đã quay trở về hội True Institute. mankind He is has our never looked creator. brighter. It makes me proud to serve. I know you'll achieve great things here. We all do. Quay trở về báo cáo với Father nè, sau khi một trận chiến khốc liệt đã diễn ra. Ủa ông ta đâu? Ở trên lầu. Cái này chỗ này mình vẫn chưa có nhớ đường mấy. Ở trong đây nhiều lúc cũng như một cái mê cung vậy. What the hell? Father đâu ta? Speak with Father in the room of CIT. Lộn rồi, Father không có mặt ở đây. Ông ấy ở đây cơ mà. Ở ngoài á. I have a lot more limbs and a lot less hair if we stick đạn around luôn. here too much longer. Chỗ này sao đi được ta? Thế là phải vòng qua cái lối bên này. Mà sao chỗ này nó lượng xạ nó cao dữ vậy? Thật ra cái game này mà các bạn muốn trải nghiệm hết, xong rồi muốn nói chung là khám phá từng ngõ ngách bản đồ thì phải làm hết tất cả các nhiệm vụ phụ. Các bạn thấy không, mình chơi xuyên suốt nhiệm vụ chính mà có rất là nhiều chỗ mình chưa bao giờ đi tới luôn á. Và mỗi chỗ nó mỗi khác nhau, rất là nhiều thứ để cho chúng ta khám phá. Cái chỗ này đâu có đến nỗi là một cái phế tích gì đâu ta. Chỗ này coi bộ thấy mà tòa nhà này vẫn còn nguyên vẹn mà. Is someone present? Hostile sensor reading detected. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Có bọn con Milton ở đây hả? Attacks to continue. Trên lầu hả ta? Oh. Ha. Bọn nó giống mấy con ọt ghê á. Tụi ọt trên đây. Tụi mang rợ mà. Regrettable occurrence. Xong. Operating at full capacity. Greetings, sir. All systems nominal. Scanning. Subject identified. Communist is coming. Cộng sản. Quá trời bánh luôn kìa. Không biết đồ ăn này có ăn được không? Post dinner. Không được. Reporting status. Quá xui. All functions normal. Chù chỗ này giống như là một cái viện nghiên cứu hay viện khoa học gì nữa đây. Mà sao tụi ọc nó lại ở trong đây ta? Ủa sao bây giờ nó chỉ mình ra ngoài kìa?
Hết rồi. Nhiêu đó hả? Phải chỗ này không ta? In the ruins. Thấy không? Có thể là bên này. Ồ cha, vẫn không phải rồi. Đi thẳng qua bên kia coi. Tối này chăng? Ủa sao giờ lại đi ra ngoài? Commonwealth Institute of Technology. Nói chung là phòng công nghệ gì đó của Institute á, nhưng mà tại sao nó nằm ở ngoài? Ồ, Father làm cái gì mà lên trên tới nóc nhà dữ vậy? Wow, đứng trên này mà có thể nhìn thấy toàn cảnh xứ Commonwealth luôn. Mấy cái nhà cao tầng kia là chỗ nào mình vẫn chưa có tới nữa. Ước gì mình có một cái máy bay để bay. In all my years, I've never set foot outside the Institute. Not once. Since the day they brought me here. I've never had a reason. But now, this just confirms the truth I've always known. The Commonwealth is dead. There's no future here. The only hope for humanity lies below. Đúng rồi. Vậy tại sao chúng ta lại ra đấy? So why come out here? To put things in perspective, I suppose. Standing here, I'm reminded of how fortunate I am that I was spared a life in this wasteland. I know that to you, I was kidnapped from that vault. In truth, the Institute rescued me. Both of us, really. Why reframe me? À khoan, có một lần tên kết đốc nó gọi mình là backup, là một cái dự trù, dự phòng rồi đó, lại là tại sao ta? Kellogg called me the backup. Did he? Well, he was correct. I was the perfect candidate. An infant with uncorrupted DNA. But if something were to go wrong, if I died, well, the Institute realized a contingency plan was prudent. Another source of pre-war DNA, preferably related to their primary subject. It only made sense that my parents should fill that role. So you were kept alive and safe within the vault. I'll admit, when I had you released from Vault 111, I had no expectations that you'd survive out here in all this. To not only do so, but manage to find me. To infiltrate the Institute itself. Extraordinary. Như vậy là con đã có thể thả ta ra trong hàng nhiều thập kỷ trước mà tại sao không làm? You could have let me out decades ago. Until I became director, I had no idea you were there. And after, there was initially no logical reason to do so. Certainly, it was no longer necessary to keep you suspended. Well, I suppose I wanted to see what would happen. An experiment of sorts. I had no idea what kind of man you were, you see. Would the Commonwealth corrupt you? As it has everything else? Would you even survive? Perhaps most curious to me, would you, after all this time, attempt to find me? And now I know the answer. Phải nói câu nào cho nó... Câu này đi, số 4. Sean, you need to know.
I still love you. I can see that you do. It's remarkable. There are greater things to come after your success at Bunker Hill. The synths have been safely returned and will be repurposed. Thank you for your work. I hope you weren't at too much risk. Không có gì cả. There's always a risk. It was worth it. I'm glad you see it that way. The railroad remains an annoyance, of course. But they'll be dealt with as necessary. And you, well, you've passed the test, as they say. You have done well. Please, take this as a token of my appreciation. Our appreciation, really. It's time for you to become more involved in the future of the Institute. I'd like you to join me inside. The Directorate is meeting, and you should be there. I'll be waiting. I've seen enough. It's time to go back in. Và như vậy là sau khi chúng ta đã giải thoát được 4 con robot ở cái Bunker Hill thì bây giờ mình sẽ phải quay lại hội Instill để gặp mặt Father và những cái quan chức và những cái trưởng phòng cao cấp khác để hội họp xem sắp tới nhiệm vụ sắp tới chúng ta sẽ làm cái gì. Và mình sẽ dành cái chuyện đó để cho video lần tới. Và cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Mình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye.